Thoang cái chung mà chắc hiện Không, bác rồi nhỉ. Sebenarnya man langkang deh jauh lagi, util lagi. So, gimana apa sih? Util lagi. Sampai mana up tuh tis? Coba lihat guys. Tăng vui chung làm đâu? Tăng vui chung làm đâu? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.